Happy New Year mọi người! Hôm nay là ngày đầu tiên của năm 20 và năm nay mình sẽ chỉ cho các bạn cách manifest gấp đôi. Happy New Year mọi người! Hôm nay là ngày đầu tiên của năm 2025. Đã đến lúc manifest cuộc sống trong mơ rồi. Và chúng mình sẽ cùng nhau manifest gấp đôi bằng cách làm vision board và bingo board. Trong video này mình sẽ chỉ cho các bạn chiến thuật để làm cả hai. Manifest phải làm đúng cách như mọi người, chứ không phải là mua một đống bột quế ra để trong nhà hay là cứ lướt video TikTok và tin để claim thông điệp này là bạn sẽ thành công nha. Không có. Ok, cho những ai chưa biết á, thì vision board có nghĩa là bạn mục tiêu tầm nhìn hay là bạn tầm nhìn mục tiêu gì đó trong năm. Có nghĩa là bạn sẽ đặt ra những điều mà bạn muốn đạt được và muốn thực hiện trong năm tiếp theo. Và bạn sẽ cụ thể hóa nó bằng hình ảnh. Vision board thì có lẽ mọi người đã rất là quen thuộc rồi và năm nào cũng có người làm. Nhưng bingo board thì còn khá là mới. Bingo board thì nó giống như là một cái bảng mà mình chơi lô tô hoặc là caro đó mọi người. Nhưng mà thay vì là con số đúng không, thì bạn sẽ để những cái mục tiêu của mình trong những cái ô trống đó. Và mỗi lần các bạn hoàn thành được một mục tiêu, các bạn sẽ gạch chéo hay là đánh dấu X hay là check gì đó tùy các bạn. Thật ra vision board hay là bingo board gì á, nó cũng là để manifest đó mọi người. Có nghĩa là để bạn nhìn vào cái bảng đó mỗi ngày để nó nhắc cho bạn nhớ là mục tiêu trong năm của bạn là cái gì, bạn muốn làm cái gì, và nó truyền cảm hứng cho mình để thực hiện những điều đó. Thường á thì mình thấy mọi người sẽ làm một trong hai thôi. Nhưng sau khi xem 7749 video và phân tích, nghiên cứu thì mình thấy hai cái bảng này á, tuy là nó giống nhau, có nghĩa là nó cùng là mục tiêu hóa, cụ thể hóa, nhưng mà nó khác nhau nha. Nó khác nhau ở chỗ là vision board thì nó sẽ nghiêng hơn về kết quả, còn bingo board thì nó sẽ nghiêng hơn về quá trình. Có nghĩa là nếu các bạn biết chiến thuật làm một cách chính xác thì hai cái bảng này nó sẽ bổ trợ lẫn nhau. Và nếu các bạn muốn manifest nhân đôi thì nên làm cả hai. Ok, bây giờ mình sẽ bắt đầu làm luôn. Vừa làm luôn vừa chỉ thì nó sẽ dễ hơn nha. Ok, vô. Bước đầu tiên á, để làm vision board là gì? Quan trọng nhất đó là xác định được mục tiêu. Nếu mà các bạn không biết cách xác định mục tiêu hay là chưa có cái bước đi cụ thể thì mình gợi ý là các bạn chia nhỏ ra những cái đầu mục lớn, ví dụ như là tình yêu, sự nghiệp, gia đình, sức khỏe, cá nhân, công việc, phát triển bản thân, kiểu vậy. Và mỗi cái đầu mục đó bạn muốn làm một việc, ví dụ như là về công việc hay sự nghiệp đi, bạn có thể ghi là năm nay muốn chuyển công ty. Có một cái chuyện này rất là buồn cười. Mình đã làm vision board của năm 2025 rồi. Thì vision board á, các bạn phải để ở cái nơi nào á, các bạn nhìn thấy mỗi ngày, nhìn thấy thường xuyên nhất. Thì mình đã để trên cái màn hình laptop. Cái nhóm mình thuyết trình, mình đã đóng máy tính của mình và mình quên mất là cái vision board của mình ở đó. Mình cứ đang chăm chú mình chỉnh á, thì đùng một cái mình phải tắt cái slide thì nó hiện ra nguyên cả một cái vision board của mình, trình hình trước bao nhiêu con người, cả thầy của mình đều thấy. Kiểu thật ra mình không có xấu hổ khi mà mọi người biết cái ước mơ của mình, nhưng mà mình cũng không có muốn nó show ra trình hình vậy mọi người. Sau khi đã xác định được mục tiêu thì đến bước thứ hai, đó là tìm hình ảnh để phù hợp với cái mục tiêu đó. Dễ mà đúng không mọi người? Trời ơi, cái gì chứ nói về tưởng tượng những cái thứ trong đầu nha là mình biết là tụi mình rất là giỏi. Thì nói chung là tùy các bạn có thể in ra hay là để trên máy tính. Nó có rất là nhiều dạng luôn á. Có nhiều người ta thích in ra và người ta cắt dán lại thành một cái bảng lớn á. Nhưng mà mình muốn là phải mang đi được. Mình sẽ làm trên Canva tại vì nó dễ nhất và vì mình lười á. Mở cái app Canva ra nha mọi người. Đó. Thì mình sẽ search là vision board. Trời, có rất là nhiều templates luôn mọi người. Thì mình nghĩ là mình thích cái này. Mình thích cái gì nó gọn gàng xíu. Đừng có chồng chéo lên nhau nhiều quá, nó sẽ khó thấy. Và cái điều quan trọng nhất á, là các bạn phải tìm được những cái hình ảnh mà nó giống như những cái gì các bạn tưởng tượng nhất và giống với cái mục tiêu của các bạn nhất. Ok, mình lấy cái ví dụ trong cái bảng vision board cũ của mình đi, mình sẽ không dùng bảng này nữa. Các bạn có thể thấy rõ ràng là mình muốn 100.000 subscriber, mình muốn lấy nút bạc YouTube năm nay. Mình sẽ bỏ vào chính xác khi mà mình nhận được cái nút bạc á, thì cái nút bạc nó sẽ như thế nào. Mình muốn là mình với con bạn thân mình
sẽ đi châu Âu năm nay vào lễ tốt nghiệp của mình đi, thì mình sẽ chụp hình đúng không? Thì khi mà chụp hình thì tụi mình sẽ thấy được là cái hình ảnh của mình với con bạn thân như thế nào đúng không? Thì nó chính xác là như thế này. Và mình muốn networking nhiều hơn, được mời đi những cái bữa tiệc để giao lưu. Đây là cái hình ảnh bữa tiệc mà mình tưởng tượng ra mình sẽ được mời tới một cái bữa tiệc mà mình muốn đi, thì mình sẽ thấy người này người kia đang nói chuyện, cái bàn tiệc như thế nào. Nó là hình ảnh dưới góc độ mà mình đang nhìn, chứ không phải là mọi người nhìn mình. Bạn hiểu không? Đó là cái chìa khóa để làm cái vision board này. Ok, đó là xong bước 2 rồi đúng không? Cái quan trọng là bạn phải thực sự tập trung, thực sự phải nhìn ra được cái viễn cảnh của mình, thật sự muốn cái điều đó. Giống như là khi á, mà mình làm xong cái vision board 2025 là cái trái tim của mình á, nó đập nhanh ơi là nhanh, và mình cảm thấy kiểu được truyền cảm hứng kinh khủng luôn á, và kiểu người mình nó run rẩy lên nữa. Và nói đến việc mơ lớn, mình biết là năm nay khi mà các bạn nhìn cái vision board của mình á, các bạn sẽ thấy là mình mơ rất là lớn đúng không? Trong một năm mà muốn quá là nhiều thứ về công việc, về các kiểu, giống như là một năm là có thể thay đổi hoàn toàn được cuộc sống mình, kiểu giống như là qua một cái trang mới hoàn toàn luôn. Vì dạo gần đây mình được truyền cảm hứng rất là nhiều về việc dám mơ lớn, và trong cái cuốn gần đây nhất mình đang đọc á, có một câu nó rất là hay nha. Đây là mình sẽ đọc lại. Rất ít người dám làm điều khác biệt, đến 99% dân số thế giới tin rằng họ không thể làm những điều khác thường vĩ đại. Vì vậy, mức độ cạnh tranh cho những mục tiêu thực tế lại là khốc liệt nhất. Những mục tiêu lớn sẽ có cung cấp nguồn năng lượng lớn đủ để đấu tranh cho những giấc mơ đáng để mơ. Trời ơi, nghe truyền cảm hứng không? Và những điều to lớn bắt đầu bằng những ước mơ to lớn. Dream big, go big or go home. Ok, quay lại chủ đề chính nha. Bỏ hình ảnh vô xong rồi, còn một bước cuối cùng. Đó là bạn nên bỏ vào những quotes hoặc là word of affirmation, có nghĩa là những cái lời khẳng định ngắn thôi, để các bạn kiểu nhìn vô một cái là nó đi thẳng vào vấn đề và truyền động lực, và để các bạn ngồi dậy và làm việc, làm liền á. Câu này rất là ngắn gọn và mình rất là thích nè. Liều lĩnh còn hơn tiếc nuối. Ví dụ câu này cũng hay nè. Đừng chạy qua một năm khác và làm những thứ linh tinh y chang năm trước. Tạo ra một cuộc sống mà bạn không thể chờ đợi để được thức dậy mỗi ngày. Quan trọng là ước mơ không thể thành hiện thực được nếu như bạn không thực hiện, nếu mà bạn không hành động. Nên chuyển tiếp theo đến bingo board, có nghĩa là những bước bạn có thể thực hiện để đạt được cái vision board 2025. Ok. Cái chiến thuật mà mình áp dụng cho bingo board á, thì sẽ là chiến thuật SMART goals, có nghĩa là nguyên tắc thiết lập để thực hiện mục tiêu. Thật ra cái này á, nó có từ lâu rồi mọi người, không phải là mới gì hết, nhưng mà mình thấy nó rất là phù hợp khi mà bạn áp dụng chiến thuật vào trong những cái mới như là vision board, bingo board thì nó sẽ rất là hiệu quả. SMART là gì? SMART có nghĩa là specific, measurable, attainable, realistic, time bound, có nghĩa là tính cụ thể, tính đo lường được, tính khả thi, tính thực tế và thiết lập thời gian cụ thể. Thì bây giờ vào luôn để mình sẽ ví dụ được, chứ ngồi nói không thì hơi khó hiểu nha. Ok, mở Canva lên lần nữa nha mọi người. Trong Canva mình sẽ search là bingo card. Ok, mọi người thấy không? Nhiều lắm luôn á. Rồi ví dụ như là mình lấy cái mẫu lại cái này đi. Thì cái bảng bingo board này nè, nó đã có 25 ô rồi. Thì cái nhiệm vụ của mình ở đây là gì? Điền vào thôi. Rồi mình đổi tên, ví dụ như là 2025 bingo board. Người ta đã để sẵn từ những cái mục tiêu rồi đó, như là có thêm một con mèo này, dễ thương ghê. Các bạn hãy áp dụng cái chiến thuật SMART hồi nãy và liên hệ với cái vision board của các bạn. Rồi mình ví dụ nha, các bạn muốn năm nay đổi công ty đúng không? Thì hãy chia nhỏ những cái mục tiêu để thực hiện trên bingo card. Ví dụ như là đổi công ty thì phải làm gì? Làm lại portfolio. Portfolio là chỉ có thiết kế thôi đúng không? Xin lỗi. Làm lại CV rất là thực tế. Và cái tính time bound là cái gì? Làm lại CV tháng 1. Rồi, muốn chuyển công việc tốt hơn thì phải thêm một cái kỹ năng nào đó đúng không mọi người? Mình ví dụ như vậy thôi. Cải thiện tiếng Anh. Nhưng nếu mà ghi như vậy thì nó quá chung chung đúng không? Thì cải thiện tiếng Anh bằng cách nào? Chia nhỏ hơn nữa. Các bạn nhớ cái chiến thuật, ví dụ như là học tiếng Anh nhưng mà cụ thể và đo lường được là cái gì? Học 20 từ mỗi ngày, rồi trong vòng liên tục 2 tháng.
đúng không? Vừa cụ thể nè, vừa đo lường được là 20 từ mỗi ngày, cụ thể, rồi dễ thực hiện, rồi khả thi, và sao liên tục 2 tháng, có nghĩa là time bound đó mọi người, có nghĩa là tính thời gian, từng cái bước đi một, nó rất là tiến thẳng vào vấn đề. Ví dụ như là cho cái mental health của mình, đúng không, sức khỏe tinh thần của mình đi, đọc 5 trang sách mỗi ngày liên tục trong 3 tháng. Mình bỏ vào cái tính measurable, có nghĩa là đọc 5 trang sách, và time bound là cái tính thời gian nhất định á, thì bạn thấy là có động lực hơn để đạt được cái mục tiêu này. Và có khi là khi mà đọc được 5 trang sách mỗi ngày liên tục trong 3 tháng thì bạn đã hình thành cái thói quen đó rồi và bạn tiếp tục làm. Tại sao mình hay ghi liên tục trong 3 tháng, liên tục trong 2 tháng? Còn nếu mình để là mục tiêu cả một năm đi, thì nhiều khi bạn bận và bạn bỏ chừng một ngày đó đi, thì bạn sẽ bị dù sao cũng không gặt được cái mục tiêu này nữa, thì bạn sẽ chán, bạn sẽ mệt, bạn sẽ bỏ qua luôn cái mục tiêu này, thì đó là điều không nên. Đó chính là cái hay khi mà áp dụng chiến thuật SMART. Một tips add in cho mọi người để có thêm động lực khi mà bạn thắng được một hàng ngang hay là một hàng dọc hay là một hàng chéo, đúng không? Thì mình khuyên bạn nên có phần thưởng cho bạn. Mình ví dụ như là cái bảng 25 này đi, mình sẽ ghi 5 phần thưởng ở đây. Bạn tự thưởng cho bản thân mình khi mà đã thực hiện xong 5 nhiệm vụ, cũng vui mà, đúng không? Trời ơi, nghe thấy có động lực rồi. Mình nghĩ cái đích đến thì nó cũng quan trọng á, nhưng mà mình phải vui, mình phải thật sự tận hưởng cái con đường, cái hành trình đó, chứ không là mình sẽ bỏ cuộc. Ví dụ như nha, là một đôi giày dạo này có giày gì hot đó mọi người, trời ơi, thiệt low key quá. Cái thứ hai nữa là tỏ tình với crush. Mình biết cái này có phải phần thưởng hay không nữa, mình biết nha, thì mình ví dụ vậy thôi. Đó, muốn vui nữa, các bạn tự làm cái thăm cho mình từ số 1 đến số 5, xong bốc được cái thăm nào thì tự thưởng cho mình cái món quà tương đương với con số đó. Vui mà, đúng không? Ok, sau khi đã hoàn thành bingo board bằng cách áp dụng chiến thuật SMART và chia nhỏ mục tiêu từ bảng tầm nhìn ra để thành cái bingo board là một cái bảng giống như là bảng hành động đó mọi người, thì việc cuối cùng là các bạn in cái này ra, hoặc là các bạn để trên điện thoại. Nhưng mà để trên điện thoại thì mình nghĩ cái cảm giác mà gặt những cái công việc mình đã làm nó không có thích bằng các bạn in ra, nên là mình gợi ý vision board thì nên làm ở bảng điện thoại hay là để trên màn hình máy tính, còn bingo board thì nhất định nên in ra hoặc là làm trong sổ tay cũng được. Cái bản của mình là mình trong sổ, mình sẽ show cho các bạn tại vì mình rất thích cái bản của mình. Ok, đến cái đoạn vui rồi mọi người, đó là thuyết trình bingo board. Mình sẽ không show lại cái vision board của mình nữa, tại vì tính ra mục tiêu của mình thì mình vẫn sẽ giữ thôi, nhưng mà mình không thích cái aesthetic của cái vision board cũ, nên là mình muốn làm lại từ cái vision board của mình. Như đầu clip các bạn cũng nhớ là mục tiêu của mình năm nay đó chính là làm YouTube và tập trung đi học. Cái này mình viết bằng cái bút kim tuyến á, chắc là mọi người không thấy, nhưng mà mình có ghi đạt được 1.000 follower trên YouTube. Mình có ghi rất là rõ là in 2 months, có nghĩa là trong 2 tháng nha. Rồi tiếp theo có những cái mục tiêu lớn hơn để đạt được. Bạn nhớ trong cái vision board của mình là có đạt được nút bạc YouTube, đúng không? Nút bạc YouTube thì cần 10.000. Chết cha, nút bạc YouTube là 100k, mình thiếu một con số không, nhưng mà đó. Tiếp theo là có những cái nền tảng khác là hit 5k followers trên TikTok. Không hiểu sao nhớ, mình cảm thấy mình khó grow trên TikTok đó mọi người. Mình không có giỏi làm nội dung ngắn, tại vì mình nói nhiều quá mọi người, và mình cũng giải thích rất là dài dòng á. Ngoài những cái mục tiêu về công việc ra thì mình cũng sẽ có những cái mục tiêu khác. Có một cái mục tiêu là về sức khỏe, đi sức khỏe thể chất luôn á, là không tai nạn nhập viện, ngã sức tay sức chân. Trời, cái điều này đối với mọi người nó là đương nhiên, chứ là mình là khó luôn á. Mình năm nào mình cũng phải ngã, hay là mình xước tay xước chân, bầm dập một cái gì đó, nên đối với mình cái chuyện này nó khá là khó nha. Ý là không nhập viện, ví dụ như là mình ăn uống healthy hơn, rồi không bị đau bao tử, không bị đau ruột, thì cái này là mình có thể kiểm soát được. Chứ xước tay xước chân thì thật sự là mình muốn manifest. Những cái ví dụ như là trong mental health nữa là đọc 15 cuốn sách. Hôm nay mình muốn tập trung vào làm nội dung và muốn tập trung vào để tốt nghiệp thạc sĩ. Tiếp theo luôn là tốt nghiệp thạc sĩ vào tháng 6. Có những cái mục tiêu về gia đình, ví dụ như là gặp con cá nhỏ, có nghĩa là em mình ở Đức, rồi mình muốn đưa mẹ đến Barcelona, rồi mình cũng muốn về Việt Nam đó. Mình không có cảm thấy mình nhớ nhà một cách cồn cào, nhưng mà đối với mình nhà là một cái gì đó nó rất là thiêng liêng luôn mọi người. Khi mà mình ghi cái chữ này xong rồi về nhà, đi về Sài Gòn, về thành phố Hồ Chí Minh kiểu cái trái tim mình cái tần số rung động của mình nó rất là nhạy cảm khi cái gì mà mình muốn một cái là rất là muốn là cái cơ thể mình nó phản ứng lại ngay. Và cái về nhà này nó cho mình một cái động lực kinh khủng khiếp luôn. Còn một cái mục tiêu nữa để phát triển bản thân, đó là gửi email cho 10 người lạ và được trả lời. 10 người lạ ở đây là những cái người mà mình nghĩ là người ta sẽ thực sự cho mình lời khuyên, và mình thực sự muốn hỏi người ta điều gì đó. Nên là mình tự thử thách bản thân mình, vượt ra vùng an toàn của bản thân mình, vượt ra cái
cái nỗi sợ của bản thân mình. Ngoài những cái cá nhân như là phát triển bản thân, công việc, tài chính cũng như gia đình ra, thì mình có những cái mục tiêu nhỏ nhỏ khác. Ví dụ như là càng ngày mình càng nhận ra được cái tác hại của cái việc tiêu thụ quá đà mọi người. Có một cái câu mình đọc mình thấy nó đánh mạnh vào mình kinh khủng là mọi người cả đời làm những công việc mọi người không thích để mua những thứ mọi người không cần. Trời, nó đúng là mình luôn. Mình có thật sự cần 30 cây son, 10 cái bằng mắt hay không? Lướt cái TikTok thấy khoảng 10 mấy beauty blogger, mỗi beauty blogger kêu mua khoảng 10 cây son đi. Bạn tiêu thụ những cái nội dung như vậy mỗi ngày thì ít nhiều gì bạn cũng thấy FOMO à. Nhưng mà càng học á, và càng tìm hiểu sâu hơn thì mình thực sự thấy những cái tác hại của nó, những cái mặt trái. Nên là mình muốn một cái challenge cho mình, một cái mục tiêu cho mình ở bingo board, đó là mình không mua trên 5 món mỹ phẩm, 5 món makeup. Skincare không tính nha mọi người. Cai thì phải cai từ từ. Trời, đối với một người mà tiêu thụ nhiều như mình á, trời, cái chuyện này khó nha, không có dễ đâu. Nhất là ở Việt Nam, trời ơi, phiên livestream 11 tháng 11, 12 tháng 12, FOMO, kiểu mọi thứ xung quanh mình đều nói một thông điệp duy nhất là hãy mua thêm. Mình phải chống lại điều đó. Một cái nữa mà mình muốn làm trong năm nay, đó là mình muốn hiến tóc lần thứ 2. Mình đang chăm sóc tóc của mình để khi mà mình hiến tóc á, nó sẽ trong điều kiện khỏe nhất. Thì cái lần hiến tóc lần thứ 2 này nè, thì mình sẽ không ghi thời gian, tại vì mình không biết được khi nào mà cái tóc của mình nó dài được chấm lưng quần á thì mình mới cắt. Tại vì lần đầu tiên thì mình cũng cắt như đó. Và ở đây đó là mình có 4 cái món quà, tại vì mình là làm ô 16 á mọi người, nên là sẽ có 4 món quà. Nhưng mà mình thật sự mình chưa nghĩ ra 2 món quà kế tiếp, nên là mình để trống. Ok. Nãy chưa khoe là cái mà mình thích nhất trong cái bảng này của mình á, mình tìm được những cái sticker mà nó phù hợp với những cái điều của mình nha. Ví dụ như là cái này là YouTube, có cái trái tim rồi có cái nút like này, nó rất là hợp với social media nè. Mình bỏ ra rất là lâu để mình làm cái bảng này. Mình làm xong mình thích đến nỗi mà kiểu ngày nào mình cũng vào mình xem, mình đọc nó. Thật ra mọi người, bản thân mình á là từ trước đến giờ mình luôn là người im lặng làm. Mình không có quen nói về những cái điều mình sắp sửa làm, và mình cũng không bao giờ kiểu nói là ta sẽ làm cái này, ta sẽ làm cái kia. Nhưng mà thứ nhất á là đang nhân dịp làm cái video này thì mình muốn chia sẻ những cái bảng tầm nhìn thật của mình để mọi người thấy có động lực làm hơn. Và cái thứ hai nữa, những cái mục tiêu của mình nó đã thật sự post lên trên mạng rồi và đã có người xem rồi, có nghĩa là mình không có rút lại được nữa. Mình đã lên thuyền rồi mọi người, thì mình phải ra khơi thôi, mình phải làm cho đến cùng thôi. Và mình cũng thật sự muốn xem là bản thân mình đến cuối năm nó có đạt được những cái điều này hay không. Và cái cuối cùng nữa lại là mình được truyền cảm hứng từ cái phim One Piece á. Mọi người xem One Piece, mọi người nhớ nhân vật Monkey D. Luffy đúng không? Nhớ là nhìn một cái thằng nhóc bé tí, người gầy nhom, mặt thì trẻ con, xong rồi lúc nào cũng nói là tao muốn trở thành vua của cướp biển. Và cái cách các bạn ấy nói về cái giấc mơ của bạn á, nó làm mình cảm thấy là bạn ấy thật sự tin vào cái giấc mơ của bạn đó, và bạn đó thật sự có thể làm được. Thì tại sao mình cũng mơ lớn mà lúc nào mình cũng kiểu nhắc đến mày muốn làm gì mình cũng phải kiểu giấu giếm, mình kiểu mình xấu hổ rồi này nọ. Mình mới nhìn nhận lại là có thể là một phần mình nghĩ là mình không có đủ khả năng để làm những cái điều đó. Nên là năm nay mình mới muốn vượt ra vùng an toàn của bản thân á. Mình nói hết những cái điều mình muốn làm cho các bạn là thường là mình không có chia sẻ với ai á. Ok, cuối cùng á là cái cách mà mình nói về cái bảng tầm nhìn này và cái bingo board á, thì là trong một năm là năm 2025. Nhưng mà các bạn có thể áp dụng được những cách đó để làm cho bảng tầm nhìn của bạn 3 năm, 5 năm. Nếu mà các bạn có những cái ước mơ lớn hơn và những cái mục tiêu to hơn. Cái này á, nó không có một cái gì là giới hạn hết. Hãy tự sáng tạo cho cái cuộc sống của mình. Và nếu mà các bạn có quan tâm nhiều hơn, muốn những cái lời giải thích sâu hơn về cách thiết kế cuộc sống trong mơ, thì mình recommend các bạn đến một chị vlogger rất là nổi tiếng. Chị là Chi Nguyễn The Present Writer và chị là tiến sĩ giáo dục tại Mỹ. Thì mình sẽ để link ở dưới cái description box. Mình không biết là mình nói có bị khó hiểu không mọi người. Nhiều khi á, mình thấy á, mình giải thích một cái gì đó nó quá là dài dòng á. Nếu mà mình nói chuyện khó hiểu thì mọi người hãy cho mình biết nha. Nhưng sau khi xem clip, đứng dậy lấy ngay một cuốn sổ hay là mở cái máy tính làm ngay. Nếu mà các bạn cứ lưu cái clip này á, rồi để thôi ngày mai ngày mốt làm là sẽ không bao giờ làm. Mình biết, mình hiểu cái đó hơn ai hết. Và tranh thủ hôm nay là ngày nghỉ đúng không? Mình biết hôm nay ở Việt Nam nghỉ và ở châu Âu cũng đang nghỉ. Làm luôn. Nếu mà muốn có cuộc sống trong mơ thì phải hành động ngay, hành động tức thì, không có suy nghĩ gì hết, không có gì để mất để phải suy nghĩ cả. Dậy làm. Mình đang rất là hào hứng luôn á. Bởi vậy Happy New Year again và chúc các bạn thành công.